sung sướng khi mình đi một mình cái cầu này, tại vì không được cho nhiều người đi cùng một lúc. Đó, bây giờ mình chỉ quay cảnh. Đây là cảnh hai bên cầu. Damn, it's amazing. Rất là đẹp luôn. Đó. Giờ có mình nào biết sao không, có ai hết trơn, có ba người kia phía sau mà đang đi, chưa được đi nữa, sung sướng khi một mình được một đường đi. Đây là hai bên đó, sau khi đó thì đi lên cái chỗ đám người kia đứng để chụp hình. Bên đây là dưới nước quá đẹp, má là gió quá trời gió luôn.